xin chào mọi người, mình là Lâm Nhi và đây là hành trình 3 ngày vi vu của mình tại Hà Nội. Nào cùng bắt đầu nha. Về đến khách sạn lúc 12 giờ nên tụi mình đã gửi hành lý ở khách sạn đi ăn trưa. Trưa nay mình chọn ăn bún ốc cô Huệ tuy nhỏ nhưng rất đông khách. Nước dùng được pha chế từ nước luộc ốc, luôn nghiêng ngút khói với màu đỏ của cà chua hòa quyện với nước giấm thơm lừng. Đây là loại ốc mít to béo dai giòn và ngọt thịt. Một tô đầy đủ sẽ gồm topping ốc nhỏ, ốc to và chả ốc, được bán với giá 50.000. Do khách sạn của mình gần phố Hàng Mã nên khi có dịp chạy ngang, từng góc ngách của con phố rực rỡ màu đỏ, vàng, xanh lá đến bạc lấp lánh tạo thành một bức tranh sôi động thu hút đông đảo người dân đến tham quan, mua sắm và chụp ảnh lưu niệm trước thềm Noel. Điểm tiếp theo là ga Cát Linh vì tụi mình định chụp vài shot hình ở ga tàu và cũng muốn trải nghiệm thử tàu ở Hà Nội. Điểm nhấn của chuyến tàu này ở mỗi ga sẽ có một màu gạch khác nhau và để phù hợp với outfit của hai đứa, mình đã đến với ga Phùng Khoang. Where is your next destination? Với thời tiết mát lạnh của Hà Nội thì đi dạo chiều quanh Hồ Gươm là một gợi ý hay. Tối nay mình sẽ ăn mì gà tần tại quán Duyên. Tương tự các quán ăn nổi tiếng ở Hà Nội, quán tương đối nhỏ, phục vụ thân thiện nhỏ nhẹ. Giá của một tô mì gà tần là 40k. Gà được nấu rất mềm, thịt thơm và chắc. Nước dùng thơm mùi rau tần, ý vị kỹ tử nên vì thế mà nước dùng thanh thanh và có đủ mùi vị của thuốc bắc. Việc ngồi uống cà phê tại đường tàu như khách du lịch là một trải nghiệm khá hay ho nếu bạn đã chán dạo bờ hồ hóng gió. Tàu chạy theo chuyến nên để chắc ăn các bạn nên xem lịch tàu chạy trước khi đến. Tầm giờ mình đi thì khoảng 7 giờ đến 7 giờ 45 sẽ có vài chuyến cuối cùng. Giá nước trung bình các quán ở đây là khoảng 60.000 đồng một món. Nơi này rất đông khách du lịch và ai nấy cũng đều hào hứng chờ tàu đến. Ngồi uống cà phê ngay sát đường tàu, chờ giây phút đoàn tàu lao vút qua cảm giác mạnh khiến nhiều người nước ngoài thích thú. Vì kết thúc buổi cà phê đường tàu còn sớm nên tụi mình vi vu ra nhà thờ lớn để ngồi trà chanh và ngắm phố cổ vào tối tấp nập nhộn nhịp ra sao. Để chuẩn bị cho lễ Giáng sinh, nhà thờ lớn Hà Nội đã cho dựng một cây thông lớn phía trước cùng tiểu cảnh hang đá chờ đón đêm Chúa Giáng sinh, thu hút rất nhiều khách tham quan đến check-in. Nhà thờ lớn Hà Nội hiện tọa lạc tại số 40 nhà Trung, quận Hoàn Kiếm. Không chỉ là biểu tượng tôn giáo nổi bật mà còn là địa điểm check-in đẹp tại thủ đô. Đây còn là nơi giao thoa giữa ba con phố sầm uất, nhà thờ, Lý Quốc Sư và nhà Trung. Được xây dựng vào năm 1884 và khánh thành vào đúng dịp Giáng sinh năm 1887, nhà thờ lớn mang đậm nét kiến trúc Gothic cổ kính. Đây là nét kiến trúc đặc trưng ở châu Âu. Đến nay, nhà thờ lớn được xem là ngôi thánh đường Thiên Chúa giáo lâu đời nhất Hà Nội. Sau đó dạo một vòng ra bờ hồ mua kem thủy tạ, vị chanh bạc hà, ta nói trời lạnh mà ăn kem vừa mát lạnh vừa thấy the nó ok lắm. Đón gió lạnh của bờ hồ xong rồi thì tụi mình về khách sạn nghỉ ngơi cho ngày 2 thôi nào. Quán này tụi mình vô tình thấy trên đường đi ra hồ Hoàn Kiếm, thấy dân địa phương ăn cũng đông nên an tâm ăn thử. Mình gọi phở bò tái lăng, thịt bò được xào lăn trong chảo nóng, lửa bốc ngùn ngụt trên mặt chảo, thịt vừa tái, mềm mịn thơm dậy mùi tỏi phi. Vì cũng gần Tết và đã có dịp ra Hà Nội nên mình cũng muốn có vài tấm chụp hình áo dài ở bờ hồ như các bạn gái thủ đô. Địa điểm mình chọn là ngoại cảnh hồ Hoàn Kiếm gần Tràng Tiền Plaza và Bưu điện Hà Nội. Quang cảnh lúc sáng sớm 8 giờ sáng thì còn khá vắng nhưng cũng có lác đác vài nhóm bạn trẻ chụp hình áo dài. Sáng nay trời lại 13 độ C và nhiều gió lắm. Bây giờ mình bắt đầu chụp hình thôi.
Từ bờ hồ mình đi bộ về hướng Hàng Bè để đi ăn trưa món bánh đúc nóng. Quán này tại số 28 Hàng Bè. Ít chỗ ngồi lại do không gian quán nhỏ lại nằm trong khu vực phố cổ. Bánh đúc nóng có nước mắm thịt, nóng hổi mặn mà, rất hợp ăn mùa đông. Với bề dày lịch sử văn hóa lâu đời, Văn Miếu Quốc Tử Giám đã trở thành điểm đến hấp dẫn trong các chuyến tham quan, khám phá du lịch Hà Nội. Đây không chỉ là ngôi trường đại học đầu tiên ở nước ta mà còn là nơi lưu giữ những dấu ấn văn hóa lịch sử nghìn năm văn hiến. Từ Lăng Bác chạy đến Hồ Tây để ngắm hoàng hôn. Tuy nhiên thật tiếc là do trời ngày đông mây nhiều nên hoàng hôn không được đẹp và rực rỡ như mùa hè được. Đến quán lúc chiều tối nhưng vẫn còn khá đông các bạn trẻ xếp hàng chờ chụp hình. Giá nước ở đây có hơi nhỉnh hơn so với mặt bằng chung. Tụi mình ngồi nghỉ ngơi và thưởng thức cà phê trước khi di chuyển đi ăn tối. Quán này đã tồn tại được 34 năm nay. Điểm độc đáo của quán là bánh cuốn với nhân thịt gà trộn mộc nhĩ đã được sắc nhỏ, tẩm ướp xào chín. Trước khi mang ra còn được rắc thêm rất nhiều hành khô và một chút ruốc ở phía trên. Trên đường đi về, mình bắt gặp nghe hàng ăn vặt có bán mía nướng bằng than củi nhìn rất hấp dẫn. Do đó giờ chưa thấy nên mình cũng thấy lạ phải ghé ăn thử. Món này được bán theo mùa đông mới phổ biến. Mía được nướng là loại mía tím, nướng khoảng 15-20 phút là ok, ăn nóng hổi, thơm hơn và ngọt mật hơn hẳn mía tươi. Nằm sâu trong con ngõ nhỏ, đầu ngõ sẽ có con trai của ông giữ xe miễn phí và phát số thứ tự cho bạn. Đi vào con hẻm, bạn sẽ thấy là dù không gian không quá rộng nhưng có rất nhiều thực khách đang ngồi ăn. Món xoa má đào đầy đủ là món bán chạy và mau hết nhất, với giá 50.000 một tô. Trong thời gian chờ, các bạn sẽ được chủ quán mời dùng nước phối. Ông bà chủ và các người con ở đây rất thân thiện. Xoa sẽ kèm theo dưa leo ngâm chua và nước thịt kho ăn kèm. Phần má đào chính là phần thịt nọng của con heo, khi ăn vào nó mềm tan trong miệng nhưng không bị ngán. Một chiếc quán cà phê ngồi ngắm phố cổ Hà Nội tuy không chill như mình tưởng vì người dân chạy xe hay bấm kèn, nhưng cũng thưởng thức được không khí phố cổ tấp nập vào mùa đông. Ngoài view vỉa hè, bạn còn có thể ngồi tại vị trí ban công để ngắm nhìn phố cổ từ trên cao. Quán này ngay ngã tư Hàng Vải và Thuốc Bắc. Kiến trúc của các ngôi nhà trên phố có sự xen kẽ giữa hiện đại và truyền thống. May Kitchen Well là một tiệm gốm kết hợp cùng với quán cà phê nhỏ xinh đang làm mưa gió dạo gần đây. Dù đến quán lúc 1 giờ trưa nhưng quán vẫn rất đông khách và gần như full bàn. Không gian tuy rộng nhưng khu vực bày bán gốm đã gần như bao trọn tầng trệt. Khu vực giếng trời đón ánh nắng tự nhiên. Mọi người check in rất đông quanh cây thông tươi của quán khiến việc đi lại hơi khó di chuyển. Các sản phẩm gốm ở đây được các bạn nước ngoài rất ưa chuộng.
Quán này ra đời từ năm 1996 trên phố Hàng Than, tính tới nay đã gần 30 năm. Mình thấy thì nó nhìn giống bánh lăng trong Nam, nhưng mà caramel này vị sữa nhiều hơn vị trứng, giá 8.000 đồng một cái. Quán vỉa hè đối diện gần khách sạn mình ở, một bé cháo đầy đủ các loại topping gồm có chai, ruốc, quẩy, hành khô, rau răm thái nhỏ. Ăn kèm bánh quẩy giòn tan lại thêm những miếng chai được xào săn lại, dai dai ngọt thịt nóng hổi vừa ăn. Vậy là đã kết thúc chuyến đi chơi 3 ngày tại Hà Nội của mình. Chào mọi người và hẹn gặp lại nhé!